Tôi là Lễ Thanh Ngọc Trường Thanh, đầu ở đỏ thắt Trung Điền. Thưa quý vị, trong cái thời điểm khó khăn xây dựng mà gặp một buổi dịch bệnh, hiện nay thì công trình đương xây dựng cái nhà thánh đã hoàn thành, và bây giờ còn cái hạng mục còn là cái bộ an từ, chỗ ăn chỗ ngủ của quân đội, nên kinh phí là nó hạn hẹp. Nên hôm nay tôi cũng xin quý vị mạnh thường quân trong độ ngoài đời quan tâm giúp đỡ, tạo điều kiện cho công trình hậu độ Trung Điền chúng tôi xây dựng được hoàn thành. Quý vị có tinh thần ủng hộ cho hậu độ chúng tôi theo cái số tài khoản, mong quý vị tận tình giúp đỡ. Xin cảm ơn. Thưa quý vị và các bạn, được lời mời từ Thánh thất Cao Đài Trung Điền, huyện Cà Rông Na, Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk, Thanh Long 47 xin mượn những bài thơ giảng pháp để lồng ghép cho video của Thánh thất Trung Điền. Xin đa tạ và cảm ơn quý đồng đạo và các bạn. Nguyên lý thiên địa vạn vật nhất thể được minh xác qua thánh ngôn, thánh giáo. Cao Đài chủ trương trời người đồng thế, con là một thiên liêng tại thế, cùng với thầy đồng thế linh quan. Hoặc thật là diệu diệu huyền huyền, trời người có một chẳng riêng khác gì. Hoặc người là tiểu thiên địa đó, người với trời nào có khác chi. Hễ trời có những món gì, người người đều cũng đủ y như trời. Chẳng những vậy, muôn loài cũng đồng bản như nhau. Đạo là nơi nhất nguyên chủ tế, đạo cũng là đồng thế vạn linh. Đạo tuy định nghĩa khắp muôn phương, căn bản làm đầu một chữ thương. Thương chúng, thương mình, thương tất cả, thì đem chân đạo sớm hoàn dương. Chỉ một cái tâm, tâm vũ trụ, thoát ly vạn tướng, phục nguyên thần. Tâm con chính thị thiên tọa, gặp thầy nơi đó há mà tìm đâu. Chừng nào con chứng ni mâu, thì thầy ứng hiện Minh Châu nơi lòng. Hoặc phước thay xin được làm người, làm cơ hội học, làm trời nghe con. Hoặc vòng vo vạn nẻo xa xăm, nào ngờ trời Phật nơi tâm của mình. Con ơi, dạ nhớ đinh ninh, thầy luôn luôn ở bên mình con nghe. Hoặc trải bao kiếp nhờ vào tiếng hóa, nay nhân loại đã quá võ môn, đã thành chính đẳng chân nhân, nhận ra bí nhiệm lý chân đời người. Nhận ra được trời người đồng thế, trời với người chẳng phải hai ngôi, vốn là thiên điển mà thôi. Vận hành lưu chuyển suyết ôi diệu kỳ, kỳ diệu thay huyền kỳ mấy tạo. Người với trời vốn đạo mà thôi, tâm phân hiểu được con người, tự nhiên hiểu được trời khó chi. Thưa đồng đạo và thưa các bạn, Thánh thất Cao Đài Trung Điền, huyện Cà Rông Na, Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk, Thanh Long xin quay video này và có sự lời mời của Thánh thất. Xin quý vị một đăng ký và rung chuông
để Thanh Long có lời mời vào quay lại lúc khánh thành thánh thất Trung Điền. Vâng, xin đa tạ và cảm ơn quý đồng đạo và các bạn. Thanh Long 47 xin tiếp tục bài thơ Người tu hành. Chẳng ham danh lợi, chẳng mê trần, thạch động thanh nhàn, thân độ thân. Biển Bắc mặt dầu cơn sóng bủa, non nam chi quản đám mây vần. Ngày ăn 2 bữa nuôi tinh huyết, đêm ngủ 3 canh dưỡng khí thần. Quyết đoán công phu thân vận động, đường tiên cửa Phật mới mong gần. Tác giả Phạm Hộ Pháp. Thanh Long 47 xin trình bày tiếp bài thơ Họ Nguyên Vận, bài Người tu hành. Quyết chọn đường tu chẳng bỡn trần, tại gia luyện đạo giữ gìn thân. Sáng chiều tĩnh lặng lo trì niệm, thế sự bon chen mặt chuyển vận. Ăn uống đôi lần bồi khí huyết, ngủ nghê vài khắc dưỡng tinh thần. Xa dần tiểu sắc theo đường chánh, nẻo pháp ngôi tiên đã lộ gần. Cảm ơn sáng tác Vân Đằng. Thanh Long 47 xin trình bày tiếp bài Độ Thế. Dẫn thế về thiên có mấy cây, mừng thay cửa đạo hiệp thiên đài. Đưa cờ diều chúng qua bờ bẫy, nắm kiếm độ xanh khỏi sông tay. Cứu giống Lạc Hồng còn luyến thế, sửa dòng Nam Việt vững tương lai. Tăng thêm bước tiến qua non Phật, chiêu được thiện bào cứu nạn tai. Sáng tác Thanh Sơn đạo sĩ. Thanh Long 47 xin trình bày bài Khai Tâm. Nói gót tiên gia ráng dẫm dọ, thầy không có bóng khô lường đó. Động đào đưa khó tùy phương mở, bến tục định trần liệu thể lo. Sẵn lái sẵn buồm còn thiếu khách, đủ linh đủ phương mãi nhiều tơ. Khai tâm nhờ tịnh vì thở, tình dục khuyên xa chớ hững hờ. Rất cảm ơn sáng tác Vô Danh Tiên Trưởng. Thanh Long 47 xin trình bày tiếp bài Vô Tâm. Ý tịnh tâm trong mây trắng bay, vô tâm một việc trọn điều hay. Mây xuân trắng sáng nam lên bắc, trăng vượt mây lành đông lại tây. Nửa mảnh phù vân che núi biếc, một vầng tâm tuệ tỏ đường ngay. Do tìm nguồn đạo nơi bồng đảo, phản 4 hường nguyên ắt gặp thầy. Rất cảm ơn sáng tác Vân Đằng. Thanh Long xin trình bày tiếp bài Mắt trời nơi đâu. Tu tâm dưỡng tánh một đời, cố tìm con mắt của trời nơi đâu. Ở trên rừng thẳm biển sâu, hay ngồi bồng đảo ngàn lâu mịt mộng. Hay nơi tên gọi thiên đường, hoặc trên đỉnh tháp bồng bềnh nước xa. Mắt trời chẳng ở đâu xa, chính trong lòng ngực tâm ta mà tìm. Cảm ơn tác giả Vân Kim. Thanh Long xin trình bày tiếp bài Vía Khai Pháp Chơn Quân. Nên đạo thầy ban chấp bút tiên, kỳ ba vinh hạnh gặp chơn truyền. Hòa đồng giáo lý an trần thế, ưu ái nghĩa nhân đẹp thượng tiên.
trí giác thân tâm tan tụy lục, địa linh nhân kiệt đủ cơ huyền. Nhân ngày kỷ niệm xin cầu nguyện, khai pháp chân quân vui phục nguyên. Cảm ơn tác giả Vân Đằng. Thanh Long xin trình bày tiếp bài Thoát Trần. Cuộc sống con người được mấy năm, mặt hai về xỉn hay thì thầm. Tháng ngày thanh thản bên vườn vắng, sáng tối đơn sơ chiếc áo thâm. Xe ngựa rộn ràng tàn mấy chốc, đường tròn nhàn nhã sống hơn trăm. Gửi hồn theo sáo lên bồng đảo, xa lánh bụi trần thoát cõi âm. Cảm ơn tác giả Vân Đằng. Thanh Long 47 xin trình bày tiếp bài Thân Tâm. Bầu tiên linh dược sẵn còn đây, mấy gặp hiền nhân xin tỏ bày. Thân tịnh tước tâm còn giới định, huệ minh sâu tánh tự nhiên khai. Thất tình gió cuốn bườm lây cánh, lục dục sóng nhồi lai trở tây. Biển khổ vượt mau qua bỉ ngạn, thân là thuyền đó chở tâm này. Cảm ơn tác giả Diệu Thông. Thanh Long 47 xin trình bày tiếp bài Trí Huệ Cung Nữ Thiền. Muốn thân trọng trượt đặng tinh anh, tu luyện nhiều năm mới đạt thành. Trí định thiện lương quy nhất bổn, huệ thông đạo pháp độ quần sanh. Thiên quân mở cửa vô vi pháp, ngự mã giúp đời tam lập danh. Thiên hỷ động nông người đức hạnh, đoạn trần kiều kiếp bước cha lành. Cảm ơn tác giả Vân Kim. Thanh Long xin trình bày tiếp bài Ngôi trời soi đời tôi. Chí tôn vời vợi đỉnh cao ngôi, mở cửa thiền môn khai đạo trời. Đại xá tam kỳ nghe thánh dạy, hoành dương ngũ giới nhũ người soi. Tu chân gìn khẩu tròn nhân đạo, tích đức giữ thân vẹn luật đời. Sủ áo trần gian về cực lạc, thiên liêng hành sống hiện trong tôi. Cảm ơn tác giả Vân Đằng. Thanh Long xin trình bày tiếp bài Ngôi trời. Tinh thần khí kiện đạt cao ngôi, nhờ đức hòn thiên mở lưỡng trời. Ban phát áo cơm hằng bữa đủ, xét xem tánh nết mở giờ sôi. Tạ ơn nhỏ phước luôn rèn trí, lập đức tu thân giữ trọn đời. May được làm người mừng gặp đạo, đường ngay nẻo thiện phỉ tình tôi. Cảm ơn tác giả Hưng Huyền. Thanh Long 47 xin trình bày tiếp bài Khai Thần. Bến tộc thuyền sen giữa đảnh thiên, cởi lưng hạt trắng hiệp vầy duyên. Cửu huỳnh trao nết kề ôi Phật, động bích lui thân tiếp tịnh thiên. Bờ ngạn sóng đưa con bỉ cực, cầu ngon bè nước lúc linh huyền. Khai thần đế bước lên bồng đạo, trỏ nẻo tây đưa gậy trúc tiên. Cảm ơn tác giả Cao Thượng Phẩm. Thanh Long xin trình bày tiếp bài Sát Thân. Bản chất vốn sanh bởi địa hồn, âm dương nhờ đó
mới thành căn. Nhựa nhanh do bởi mầm vi tố, máu huyết nảy sanh vật hữu thân. Nhờ hưởng khí trời nên được sống, nương theo vị đất đặng hoàng sanh. Kiếp căn bao thuế đà tiền định, vi tố đến hồi trở lại căn. Cảm ơn tác giả Cao Thượng Phẩm. Thanh Long xin trình bày tiếp bài thông dong. Nẻo đời nay đã chẳng còn mong, danh lợi xe xua lắm bận hận. Sa mã giống như bơi ngược nước, sắc không ngâu tức nước xuôi dòng. Kiếp sanh nhân thế trăm năm mất, nếp sống thần tiên vạn tuổi còn. Cửa đạo luyện tâm tinh khí thể, non bồng ngày tháng bước thông dong. Cảm ơn tác giả Vân Đằng. Thưa quý vị đồng đạo cùng các tác giả những bài thơ Thanh Long 47 mượn làm video này, nếu có gì sai sót xin niệm tình dung thứ lỗi. Xin đa tạ và cảm ơn. Xin quý vị một đăng ký và rung chuông để Thanh Long 47 có động lực làm những video hay để phục vụ các bạn trên bước đường tu, sống và hành thiện. Cảm ơn. Tôi là Để Thanh Ngọc Trường Thanh, đầu đỏ thắt trung điền. Thưa quý vị, trong cái thời điểm khó khăn xây dựng mà gặp buổi dịch bệnh, hiện nay thì công trình đương xây dựng cái nhà thánh đã hoàn thành, và bây giờ còn cái hạng mục còn là cái bộ an từ, chỗ ăn chỗ ngủ của quân đội, nên cái kinh phí là nó hạn hẹp. Nên hôm nay tôi cũng xin quý vị mạnh thường quân trong độ ngoài đời quan tâm giúp đỡ, tạo điều kiện cho công trình hậu độ Trung Điền chúng tôi xây dựng được hoàn thành. Quý vị có tinh thần ủng hộ cho hậu độ chúng tôi theo cái số tài khoản, mong quý vị tận tình giúp đỡ. Xin cảm ơn. Kết thúc video Thanh Long 47 xin được niệm thứ, nếu có gì sai sót xin đa tạ và cảm ơn. Xin quý vị một đăng ký và rung chuông để Thanh Long 47 có động lực làm những video với chủ đề tâm linh, du lịch và đời sống. Xin đa tạ và cảm ơn quý vị cùng các bạn.